nói cho anh nghe đi, vì dòng tin nhắn tối qua thật vô lý. Chắc có ai đã khiến em mơ vì người khác, đầu thì đêm nay ta mới viết nhạc. Nói nghe đâu theo người ta vẫn không hợp nhau, người nào viết hết những giấc mơ giật chôn giấu. Nói nghe đâu thôi đưa hàng trăm lý do của